bong lần xăm bán ót một cây kia đang môn kia bàn tao hả đi trắc bàn cần lớn á ngồi cần lớn á bàn Chữ tực bông chữ ấy mỏ mỏ chẳng là hay xin anh ơi bật chỗ ra rồi cuối sang cút bạn cái này để bỏ chơi tên nào linh bỏ chơi rồi tên nào hái bỏ chơi mình
bye bye. See you next video. Okay. See you. Sân Nam này. Cho này, David chơi này con này. Cho trong Sân Nam. Sân Nam cho tên mà David này. Cho tên ông David này. Ok, here.